As you xin cái tập Mix Match đồ lần trước của mình thì mình thấy là mình đã quay ở khắp cả nhà mình rồi, nhưng mà chưa bao giờ mình quay ở trong bếp này cả. Như hôm nay mình sẽ cho căn bếp màu hồng này của mình thành một studio tại gia nhá. Và mình cũng muốn khoe với mọi người mình đã đón thêm một thành viên mới cho căn nhà của mình và cũng như là căn bếp của mình. Đó chính là em tủ lạnh ngày đây, chiếc tủ lạnh Samsung Bespoke. Một chiếc tủ lạnh màu sắc nhẹ nhàng này, pastel, vô cùng phù hợp với thiết kế căn nhà của mình và cũng như là cá tính của mình. Thực sự là mình đã tìm kiếm bấy lâu nay mãi mới tìm được một em tủ lạnh có màu trắng hồng duy nhất tại Việt Nam như thế này. Và ấn tượng đầu tiên của mình về chiếc tủ lạnh siêu ngầu này là chất ơi là chất. Đầu tiên mình đã nhìn vào mình phải thốt lên là ôi, chiếc tủ lạnh này là đúng là phù hợp với cá tính của mình rồi. Vậy nên là hôm nay mình sẽ mix 3 bộ đồ sao cho phù hợp với em tủ lạnh này cũng như là căn bếp này của mình nhé. Bắt đầu thôi. Outfit đầu tiên để cho matching với căn bếp của mình nhất thì mình sẽ chọn một cái màu có rất nhiều cho căn bếp của mình, đó chính là màu hồng. Và với mình thì màu sắc sẽ đại diện cho cá tính. Thế nên đó cũng là lý do vì sao mình sẽ chọn một căn bếp toàn là màu hồng như thế này. Chỉ có 102, chỉ có một mình cả thôi. Và tủ lạnh cũng thế, thay vì những chiếc tủ lạnh màu xám hoặc đen thông thường thì mình sẽ thích lựa chọn những cái chiếc tủ lạnh màu sắc. Trước đây mình cũng đã tìm kiếm rất là nhiều, có những cái tủ lạnh màu hồng thì nó sẽ bị đậm quá. Và thật là may mắn và khi cuối cùng mình cũng đã sắm được em tủ lạnh Samsung Bespoke này. Cái màu sắc nó cực kỳ là khớp với căn bếp của mình luôn. Thế là mình cũng đã có một mảnh ghép hoàn hảo cho căn bếp của mình rồi. Số 2 mình lựa chọn đó chính là một outfit toàn là màu xanh lá hot trend năm nay. Và mình sẽ lựa chọn cũng là tông xì tông với căn bếp này nha, nhưng mà tông xì tông với cái bức tường màu xanh này để cho thêm phần matching ấy. Và bộ outfit cá tính này của mình cũng sẽ hợp với cá tính của em tủ lạnh này luôn. Tại vì bây giờ mình ở nhà một mình nên cũng chỉ cần một chiếc tủ lạnh như này thôi. Nhưng mà em này hay ở một chỗ là rất linh hoạt nhé. Và sau này nếu mà mình có chuyển nhà to hơn hay là nhà mình có nhiều thành viên hơn thì mình cũng không cần phải bỏ em tủ lạnh này đi, mà mình sẽ ghép những em tủ lạnh khác của Bespoke vào đây. Thế là mình đã có một chiếc tủ lạnh cực kỳ to và hoành tráng hơn rồi. Và bộ outfit số 3 thì sẽ trẻ trung và năng động hơn và sẽ màu sắc hơn một chút xíu. Mình vẫn dùng những cái tông màu chính nó vẫn là trắng và hồng để phù hợp với căn bếp cũng như là tủ lạnh này. Nhưng mà mình sẽ khoác thêm một chiếc áo nó màu mè hơn để thêm phần trẻ trung. Và bây giờ thì bước vào căn bếp của mình thì thực sự như là một chiếc studio luôn nhờ có em tủ lạnh này đây. Chiếc tủ lạnh này được âm tường một cách vô cùng là hoàn hảo, nên là nhìn từ xa nó sẽ không giống một cái tủ lạnh nữa mà giống như là một chiếc tủ quần áo vậy. Love. Vậy là mình đã mix xong 3 outfit phù hợp với căn bếp của mình rồi. Mọi người hãy comment bên dưới cho mình biết xem là outfit nào mọi người thích nhất nhé. Và về chiếc tủ lạnh này mình có để link ở bên dưới phần mô tả để mọi người có thể tham khảo thêm nhé. Và nhờ có em tủ lạnh Bespoke này để biến cho căn bếp của mình thành một nơi đa năng. Và bạn nào mà thích những cái màu sắc pastel thì có thể cân nhắc cái em tủ lạnh Bespoke này giống mình nha. Còn bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở tập phim tiếp theo.